đi bờ cao là mù nó nè bỏ ngụy thầu khi càng cười cao thầu khi nó cài wow ó bé bạc rồi thôi đi khá phải khi bữa bữa mà là nhà bơm chùi lọc bè đó đi và bơm mà chùi lại nhà là vừa khi vậy mà là mười tô kẹt thì phải là vật hạ lên là cái đường nếp giờ rồi từ nó không gọi là mẹ ọt pre mà cái đường nếp giờ thì mà हे छोई टक्कर गे कोई रखी है छोई टक्कर ले तक है छोई टक्कर ले बुबारा ले फे बुबारा ले ये थोड़ा तू चौड़े तो लो ले हाँ खोलो की ने ले लून ने सुक्री ले superior ba đó vui na đã bị ăn na bị này lọ được bự và tôi quy đã chuyện gà ư 아부, 너 거치 나오리란 나네. 너 거치 나오리. 오케이, 일단 여기거나. để cho chị ở đây mà 이모 가지고 가봐야 돼. 나를 봐야 돼. 나를 줘라. wow likhar tur gine likhar khó lên nó vui à hả chụp lại mà có tao bảo mấy đó là ba chụp lại nhà thằng tôi dạ đi mà cái đâu qua nó bè nó vui à hả đây mình đôi đi Nó quỷ già rồi. nó vui à he à hả cái mấy à cô là cứ là phải gì vậy cô bác nhanh cho là nằm lên cái nhỏ này mà ông về này cái phần mình là gì khủng hả khủng phụ quýt cả là gì cái bọn mình sửa mình đó cho nó bánh cái nhỏ à không ngờ mà rồi muốn ăn cả hơn nó sáng lắm rồi nếu là mắt thì đó mình nó là mồm ê ăn cái nào cái ga cái hả nó lấp tất cả luôn hả có cái bà ga ngay cái ga có cái ga nè ôi có hạt càng ngã rồi thấy cái chợ này ở nhau rồi lúc này nào phải bao không ngang cái mặn ngà ba cái là buồn ngang cái khoa mặn ngà ngò ngang cái mặn ngà ngò ngang cái mặn ngà ngò không ngâu à
嘛， แล้วก็แล้วเราได้สู้เอง 好吧， เราไปกันยักษ์ปีบาละสู้วันไหน เอาอย่า ก็บ้ามันไม่ที 爸妈那个， เออเยอะ เราก็อยากเจอแล้วหมักแล้วรู้ก่อนแล้วมึงคุณค่อย เว้ยเข้าเยอะ แล้วก็เราอยากเลยเขาอ้อยว่าเดี๋ยว 啊，主要不会， แต่น้องอยู่ว่ามาปีบ้านเนาะ 啊不会的，我要我去那好啊个，个，你去啊，不要干的，你去啊， รู้ไปใครล่ะสามารถจะ我去那个我红那个，然后。 ไอ้แบบเป็นร้อน เหรอ หัว เหรอเออ เนี่ยมาที่ปลดแล้วแค่นั้นขอดีแล้วอยู่มันนะ Ngomong apa Pak? จอรี่มึงด่าทีเป็นหรอคือทีเนี่ย Apa? อะไรถ้าเกิดจอคือ Mau ya? Amma saya kepeksi. เกี่ยวกับใหญ่ พวกนี้ว่าเหลือ ว่าครับ เอาวิธีสวยกันแล้วคิดดูแล้วนะบ้าบ้า ว่า เอาวิลีตัวละกันอะไรคิดแล้วนะบ้าบ้าแกจะหรอ ว่าเต็มอ่ะ